Today is the 6th of August. We are gathered in Rosemead, California, Blue Mountain Temple to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. The last time we left off at slide number 12. Bắt đầu lần thứ nhì, ta đã ngừng lại số tấm 12, which is basically we're discussing the Thiên Thai summary of what the sutra is about. Đó là dùng cái thông thiên thai để mà nghiên cứu một cách sơ lược cái dùng của cái kinh này. And we're at number 5, bàn số 5, determining a teaching mark, đang quyết định cái giáo tướng là gì. The sutra is like sweet dew, the heavenly elixir immortality. In the human realm, it's also equivalent to the ghee, clarified butter, meaning it's at the highest level refinement for dairy products, according to the Indian gastronomy. Thì kinh này giống như là cái nước cam lồ, là cái nước mà cái quải thiên đó, quải bên trời đó. Người ta mỗi lần ta đói, ta khát, ta dùng cái nước ta uống thì bỗng nhiên hết khát và hết đói. Ở cái quả nhân gian này thì gọi là thầy không biết ghee, what's ghee in Vietnamese? Cái loại làm bơ sữa mà loại mà người Ấn Độ, cái ghee là cái loại mà Ấn Độ mà bề hồ hả? Cái loại bơ mà cheese mà cao mà ngon nhất mà có giá trị nhất. And so it symbolizes a very subtle, very miraculous taste. Cái đồ ăn này rất là cái hương vị rất là nhẹ, rất là quý báu, rất là tuyệt vời. All right, and this is this flavor here, this type of sutra is symbolic of the teachings, the last teaching of the Buddha, Shakyamuni Buddha, before he entered Nirvana, where he's in a hurry. So he waited this last phase of his teaching where he taught people how to certify to Nirvana. Đây cái thời gian cuối cùng, thời Pháp Hoa, Ngài Thích Ca Mâu Ni trước khi mình nhập diệt đó, thì Ngài quyết định dạy chúng sanh cái Pháp Hoa là cái pháp mà cái vị tu có thể đạt được niết bàn của Đức Phật. All right, any questions? So that's a survey of this 6th Patriarch Sutra. This is a quite advanced teaching will enable you to become enlightened. Okay? Cái kinh lục tổ này sẽ giúp quý vị tu hành mà đắc được cái giác ngộ. All right, we're now on slide number 13. Since we are talking about this sutra is the teaching of patriarch, cái kinh mà do một cái vị tổ sư dạy ra, and therefore I thought that maybe we should go into look at the prior patriarchs in a Chinese system of Mahayana. Trước khi mình nói về lục tổ đó, mình nói sơ về những cái vị tổ bên hệ thống người Tàu trước ngài lục tổ, từ sơ tổ cho tới ngũ tổ. So we will be discussing the first patriarch through the 5th patriarch to see how we got to the 6th patriarch, để coi thì làm sao cái duyên ta dẫn tới được gặp cái ngài lục tổ, phát ngài lục tổ. All right. So the first patriarch in the Chinese is in Chinese system was Bodhidharma. He came from India. Thì sơ tổ là ngài Bodhidharma. In the Song of Enlightenment by Dùng Cha, Dharma Chan Master Dùng Cha, thì trong cái chứng đạo ca của ngài Vĩnh Gia, he's an eminent disciple of the 6th Patriarch. Đây là một cái vị học trò nổi tiếng của ngài lục tổ.
He says the Bodhidharma was the 28th Patriarch Buddhism from the Sakmina Buddha's direct line of descendancy. Thì Bodhidharma là tổ thứ 28 của cái dòng tổ sư mà cái dòng chánh pháp đó, do Ngài Thích Ca Mâu Ni tạo ra. It's only one lineage in Mahayana, in Buddhism, that is this main line of patriarchy. Thành ra cái Phật giáo mình có một dòng dòng tổ sư nữa. Only one lineage. And Bodhidharma is the 28th patriarch. Okay. Thì trong cái dòng này, cái dòng duy nhất của Phật giáo chúng ta đó duy trì cái Phật pháp. This is lineage of patriarchy, is patriarchs is responsible for propagating and preserving the Orthodox Buddha Dharma. Cái dòng tổ sư này là cái dòng mà phụ trách hoàng dương cái Phật pháp của cái chánh pháp của Ngài Thích Ca Mâu Ni. Okay. And you can recognize some of them from India. The first one being Mahakashyapa. He was the first in line of transmission. And 28 more patriarchs follow him in the West. West here means India. Thành ý chứng đạo ca ngài Vĩnh Gia mới nói, thiền sư mới nói là Mahakajip người đầu tiên, và sau đó có 28 vị tổ. And the lamp then brought over the sea to this country. Rồi cái đèn đó, cái đèn ánh sáng đó mới được đem qua biển cho tới cái nước này. So Bodhidharma has to cross the sea to bring it to this to China. Thì the lamp symbolizes the light of wisdom from the Buddhas. Cái đèn, cái đăng là tượng trưng cho cái ánh sáng trí huệ của cái chánh pháp mình. When you talk about lamp in Mahayana, it represents the wisdom of enlightened beings. Khi mình nói bàn về chữ đăng, dùng chữ đăng đó, cái đăng bên Phật giáo Đại thừa rất là đặc biệt. Nó tượng trưng cho cái ánh sáng của trí huệ, ánh sáng của những cái người đã giác ngộ rồi. Okay. So for example, in Hinayana, you don't hear about lamp, the concept of lamp. Bên Nguyên Thủy họ không có cái quan niệm này, quan niệm cái đèn, cái đăng. And the Bodhidharma became the first patriarch here in China. Rồi ngài Bodhidharma là vị sơ tổ bên nước Đại Lục. And he passed on his dharma to five more patriarchs. Và ngài truyền cái pháp này, truyền cái đèn này, đưa cái đèn này. So in Mahayana, you pass the lamp on to the next one, to the next patriarch. Trong cái dòng chánh pháp này là một cái vị tổ sư này truyền cái đăng, cái đèn cho tới cái đời sau. Okay. And nowadays a lot of I noticed the Vietnamese and some Chinese, they also have this passing on the lamp ceremony, even the Japanese. Rồi hàng bây giờ người hệ thống Việt Nam, hệ thống người Tàu, hệ thống người Nhật, thầy có để ý có cái lễ là họ truyền đăng. That is it's not quite official, passing on the lamp. Cái đó thiệt ra là không phải cái pháp của chánh pháp. You know how they pass on the lamp from patriarch to patriarch? Quý vị biết không? Làm sao một cái vị tổ sư truyền cái đăng, truyền cái đèn cho đến đời sau không? Happen the same exact way that Sakmina Buddha passed on the lamp to the first patriarch. Cái sự truyền đăng này nó giống, nó y chóc như là bất dứt như ngài Thích Ca Mâu Ni đã truyền cái đăng cho cái đời sơ tổ, vị sơ tổ bên Ấn Độ. How did it happen? He was about to speak the Dharma. Lúc đó chuyện gì xảy ra? Ngài Thích Ca Mâu Ni lúc đó sắp giảng pháp rồi, đăng pháp tòa giảng pháp. He held up a flower. Okay. He held up a flower. Okay. Ngài Đức Thích Ca Mâu Ni cầm cái ngàn hoa lên. Up there, he didn't say a thing. Không nói gì hết á.
Okay, and at that time, Mahakashyapa have this faint smile, curl of his lips. Lúc đó ngài Mahakadiếp bỗng nhiên nhếch môi lên cười, có cái làm cái nụ cười. Okay, and Shakyamuni Buddha says, I have this Dharma eye treasury, I pass it on to the first patriarch. Thì ngài Thích Ca Mâu Ni nói, ta có cái pháp nhãn tạng đã truyền lại cho ngài Mahakadiếp. That is how the lamp was transmitted to from generation to generation. Đó là cái phương pháp mà cái đăng, cái đèn bên Đại Pháp mình, bên Đại Thừa mình được truyền từ đời này qua đời khác. Yes. Is it possible the current patriarch passed away and then the next patriarch come after the last one passed away already and transmit? Is it possible? The question is possible that the one patriarch passes away, enters near stillness, and then the next patriarch came later, and then he passes on the lamp, right? Câu hỏi là có thể có được một cái người tổ sư mà đã qua đời rồi, đã nhập diệt rồi xong rồi sau cái vị tổ sư đời tiếp, đời kế đó mới tới và nhận được cái đèn sau. I don't know. I'm no patriarch, so I can't answer the question. Thầy không trả lời được tại thầy không biết. Tại vì thầy không phải là tổ sư. Okay. But from the history of Buddhism, trong cái lịch sử của Phật giáo mình, it hasn't happened yet. Nó chưa xảy ra nữa. In history of Buddhism, usually the transmission is from person to person, in person. Okay, when they're still alive. Thì trong lịch sử Phật giáo mình thường cái sự truyền đăng này nó xảy ra trong lúc khi hai cái người tổ đó nó còn sống. Yes. Is it possible the next patriarch didn't know it was transmitting when they meet and then later realize? Is it possible that the patriarch has been transmitted and then he didn't realize he was transmitted, and therefore he started I don't know, coming out of retirement. Có thể có câu hỏi là có thể có đâu là cái vị tổ sư được truyền có đời sau mà ông nó không biết nè, thành ra sau này mới biết được. If this next generation is not aware that transmission is not called transmission. Thì thầy trả lời, thầy tin rằng I believe it is the case. Thầy tin rằng nếu cái đời sau mà được truyền đăng mà không biết mà được truyền đăng, cái người đó không xứng đáng làm tổ sư. He doesn't deserve to be a patriarch. He's too unaware. Cái người này thiếu cái sự gì đó tự giác. Okay. All right. So basically, the patriarchy is that what happens is that you actually during a transmission, you certify that you are an next patriarch. Trong cái lúc mà truyền đăng này đó, gọi là truyền đăng này thì cái người tổ sư đời sau đó, người ta được dạy. The happen is that the responsibility is passed on over the next person. Okay, so it's like you're given like a huge workload. You're not even aware of it. You have no business being there. Hẳn như quý vị biết không, khi mà được chọn làm tổ sư đời sau đó là một cái trọng trách nó nặng nề dễ sợ lắm. Làm cái giống như mình cái vai nó trĩu xuống. Thành ra nếu quý vị mà không thấy cái vai mà nặng xuống, rõ ràng cái vị không có trình độ gì hết. Okay, so usually they're aware of it. It's not possible that they know they've been transmitted. I wish it were the case. But that's not possible. Không thể nào có được. Any other questions? Yes, ma'am. The question in Vietnamese is that Venerable Xu Yun, late Patriarch Xu Yun, that is the patriarch before my late Chinese masters, Master Shen Hua. He was certified to be the Chan school patriarch
of the 5 schools of the Chan school in China. So câu hỏi là cái ngài Hư Vân là vị tổ được trước ngài Tiến Hóa đó được chứng nhận làm tổ sư của 5 cái dòng thiền. And what is the question again? Does it mean he's been certified by the five Chinese patriarchs in the 5 schools? This is a trick question. I do not like these types of questions. Cái này có nghĩa là cái ngài đã được 5 cái vị tổ sư, cái 5 dòng thiền đó, thiền tông đó truyền là không, chứng nhận là không. Thầy nói thầy không thích những câu hỏi như vậy, nó hỏi hóc búa như vậy. Chứng rõ ràng cái dòng quy ngưỡng là bị thất truyền, xong có người tổ sư mà chứng nhận được. And clearly, this is a trick question because I've been telling this woman here the Wei Yang lineage where we're from actually has been discontinued. Okay, and therefore, how can he possibly receive transmission from a patriarch? Okay, either she was sleeping while I explained these concepts, or she's just trying to trick me. Có lẽ là cô này đang ngủ gật lúc mà thầy giảng cái quan niệm này, hoặc là cô đang hỏi móc thầy. Okay, you can't trust your disciples anymore. Cái thời buổi này không thể nào tin tưởng học trò mình được nữa. Okay. Because like như mình nuôi ong trong cái áo, it's just like in Vietnamese the saying is like you breeding what is it, a bee inside of your sleeves. Eventually they will sting you. Đục khí cái Phật giáo mình, that's a problem in Mahayana. You keep on bragging and saying lies, eventually it will catch up with you because your own disciples will be the first one to denounce you. Tại cái đời cái Phật giáo mình khổ dễ sợ lắm, là nếu mình ông sư mà cứ nói láo hoài á, thì cuối cùng cái người tố đầu tiên của ổng thiệt ra là đệ tử mà trong dòng của ổng, chứ không phải ngoài ai hết đó. Okay, so so why are we doing this? Tại sao mình thắc mắc tại sao mình nhận đệ tử làm cái gì ha? Why would we be doing this? Anyway. So was he certified by the other masters? I don't know. Trả lời thầy không có biết. All right, but apparently my master, Master Shen Hua, agreed that he was designated patriarch for the Wei Yang lineage as well. Điều ngài Tiến Hóa đó là ngài có tri hơn thầy, ngài nói là ngài công nhận là ngài Hư Vân là một cái vị tổ sư dòng phi ngưỡng. He never said how he received certification to be a Wei Yang lineage. Để không ai nói là làm sao mà ngài Hư Vân được xác nhận là làm tổ sư dòng phi ngưỡng. Okay, so we don't know that. This is different types of world that we have no clues about. Quý vị thấy không? Cái dòng tổ sư họ có những cái chuyện bí mật mình không biết được. We're not privy about. Okay, so all we can do is rely on the people like enlightened teachers, enlightened patriarchs like Master Shen Hua, like I do, to base my knowledge on. Thành đối với thầy tin tưởng vị ân sư thầy là một cái vài tổ sư ngài Tiến Hóa là một cái vị đại Bồ Tát, nên tin tưởng cái lời đại Bồ Tát. Because I know he's a Mahasattva and they don't lie when it comes down to the proper dharma. Họ không bao giờ lừa gạt mình về cái chuyện nói Phật pháp ấy. Because if they ever mislead us intentionally about Mahayana, tại vì nếu như ngài Tiến Hóa mà ngài dám lừa gạt chúng ta về cái Phật pháp á, he will never certify the Buddhahood. Không bao giờ đắc được Phật quả. Never. Mahasattva is no better than that. Tại ngài mấy cái bài đại Bồ Tát á, không bao giờ dại dột như vậy đâu. All right. Oh yeah, that's right. Thank you. I should do a present mode. All right. Is it better? Oh, yeah. Thank you very much. Thank you very much. Okay. Any other questions regarding a patriarchy? Okay. This is very special because now you have these enlightened beings who certify that we have this direct line of descendancy of enlightened patriarchs.
mấy cái tài liệu cực kỳ quan trọng thưa quý vị. Thì mình có được những cái vị đại giác ngộ đó, họ xác nhận là cái này có sự thật. Okay? And now and because of these patriarchs, they taught so many people who themselves became enlightened. Và cái đặc biệt nữa là ngài Vĩnh Gia đạo sư này mới nói đó, trong cái chứng đạo ca nói là nhờ những vị lục tổ này, vì cái 6 cái vị tổ này đã tạo biết bao nhiêu người là đệ tử đại giác ngộ rồi. He certified that their disciples were enlightened beings. Okay? Okay? All right. Any other questions? All right. So you see, in Indian lineage, the Indian patriarch lineage, we have 28 of those, and you recognize some of those are very, very famous to our world. Thành trong cái 28 vị tổ bên Ấn Độ đó, quý vị có thể nhận ra một cái vài tên. Number one là Mahakashyapa, quý vị nghe ngài Mahakajip rồi, very, very famous. He's a first patriarch, đây là vị tổ đầu tiên. And then you have number two, he passed it on to Venerable Ananda, xong rồi truyền cho ngài Ananda, because Ananda is very, very young, tại ngài Ananda rất là còn trẻ. Okay, that's why he received the patriarchy. And then number 4, Nagarjuna, rồi tới number 14, tới cái tổ thứ 14 là ngài Long Thọ Bồ Tát. He's very famous because very, very erudite, người rất là có cái biện tài và có rất là học thức rất là uyên bác. He is the one who brought the Avatamsaka Sutra back to the human world from the Dragon King Palace. Ngài Long Thọ Bồ Tát công lao ngài rất là lớn. Ngài đem cái kinh Hoa Nghiêm đó, từ cái Long Vương, cái cung Long Vương đó, Long Vương cung đó, trở về cái quả nhân gian này. That's thanks to him that we are able to investigate the Flower Adornment Sutra. Nhờ cái công lao đó ngài chúng ta mới có được kinh Hoa Nghiêm. What happened is that he was curious about the Avatamsaka Sutra. Ngài nhập định, ngài nói là tôi muốn biết về cái kinh Hoa Nghiêm này. He heard so much about the fact this is the king of sutras. Thì ngài nghe nói rằng là cái kinh Hoa Nghiêm này, cái kinh là đại kinh mà quan trọng nhất trong Phật giáo. So he entered samadhi and said, "Let me go and take a look." Ngài biết là trong Long Vương đó đang giữ cái kinh Hoa Nghiêm ở dưới trong cung của ngài để mà cúng dường. So the Dragon King was keeping a copy of the Avatamsaka Sutra in his palace to make offerings to every day. And so he entered samadhi and he went down to the Dragon King's palace. Ngài nhập định, ngài mới đi xuống cái Long Vương cung, underwater, dưới nước. Okay, and he read the sutras, ngài đọc cái kinh đó. And that sutra has billions upon trillions upon quadrillions upon I don't know what the next number is of verses. Ngài mới đọc cái kinh Hoa Nghiêm là trong Long Cung là thấy nó có triệu tỷ ức đủ thứ hết đó. Thì nghĩa là nó vô tận, it's infinite. And so he was able to read it. Ngài đọc được. He said, wow, this is such a beautiful thing. Mà nói, trời ơi, kinh Hoa Nghiêm là hay thiệt, hay quá đi. That's the biggest sutra there is. Kinh nó lớn dễ sợ. Yes. Why is he in the Dragon Palace? No. No. The Buddha felt that Ananda is not smart enough he didn't have time. Okay? So it's later, brought to our treasury later. Okay. Có phải ngài Ananda, tại ngài ra không? Nói tại cái duyên ngài Ananda không đủ để mà truyền cái kinh Hoa Nghiêm này. This is for the cream of the cream. Okay.
It's for the Bodhisattva. Cái pháp này pháp của Bồ Tát. Okay? So that's why the Dragon King realized a human realm is not qualified to hang on to this. So he brought it down to his palace to make offerings to. Okay. Có Long Vương mới đem xuống giữ cái kinh đó. Okay. And it turns out that and then when he read it, he realized that it's too long. Ngài Long Thọ Bồ Tát mới thấy rằng cái kinh Hoa Nghiêm nó dài quá đi. It's called the King of Sutra because it has all the dharmas. Okay. In Buddhism, thì kinh này nó có đầy đủ tất cả 8 vạn 4.000 pháp môn trong Phật pháp này. Okay. So he says, this is too many, and I know that the later in the future, the Koreans won't be able to get it, nor the Japanese. Ngài biết cái chắc tương lai người Đà Hàn, người Tàu, người Nhật chắc không học được. And so he brought back only a subset, a tiny subset of it. Ngài Long Thọ Bồ Tát mới đem lại một góc thôi. But it is representative of all the dharmas there. Như là một cái phần mà ngài Long Thọ Bồ Tát đem về lại cõi nhân gian này là nó bao gồm đại diện cho tất cả những cái pháp trong kinh Hoa Nghiêm. And that's how we got it to 41 chapters in the Flower Adornment Sutra that we have nowadays. Nhờ vậy chúng ta có được 41 trang. 41 cái chương của kinh Hoa Nghiêm. All right? So human realm, we only get to study 41 chapters, and if you study that, you can master the whole teaching of the Flower Adornment Sutra. Nhờ 41 chương đó, quý vị nghiên cứu, quý vị sẽ thuộc được, sẽ hiểu được cái đại pháp của kinh Hoa Nghiêm. Yes. I think it was spoken by Buddha, and then it was discontinued because no one really could hang on to it, and that's why the Dragon King brought it down to his palace. Okay, and it was disappeared from human realm. Whether Ananda transcribed it or not, I don't know, because that part of the sutra usually is done by the bodhisattvas. Ananda doesn't have enough wisdom to handle this. Okay, maybe he does. I don't know. I wasn't there. This sutra, of course, was spoken by the Buddha during the first 21 days after he was enlightened. Okay, but I don't think it was passed on to Ananda because Ananda was a sound hearer. So it has to be by that side of Manjushri Bodhisattva who transcribed the Sanskrit part of the Tripitaka. Okay. Thầy câu hỏi là thầy nói là giảng gì thêm là lúc mà ngài Phật Thích Ca Mâu Ni bỏ 21 ngày để giảng kinh Hoa Nghiêm này đó, thì cái chỉ giảng cho Bồ Tát nghe thôi. Thành nếu mà ghi chép lại trong cái dòng nhân gian này phải do cái tay của ngài Văn Tự Sư Lợi Bồ Tát cái nhóm đó, còn Ananda là chỉ lo cái pháp khác thôi. Alright, so far so good. And then number 21, rồi tới cái Patriarch number 21, tới đời tổ 21, Vasubandhu là ngài Thế Thân. Okay, very very famous because he very erudite and he has many important teachings in Buddhism and wrote many treatises in advanced Buddhist teachings. Ngài Thế Thân rất sáng tác ra nhiều những cái bài luận rất là quan trọng trong Phật pháp mình. Alright, and then it came to number 28, ngài the Bodhidharma, tới cái đời thứ 28 là ngài Bodhidharma. He is the third son of a king in southern India. Hồi đó ngài đó là xuất thân làm trong cái dòng hoàng tộc. Okay. Con cái hoàng tử thứ ba. The king was a devout Buddhist, and he often
invited Dharma masters, Indian Dharma masters to the palace to make offerings. Thì ông cha của ngài, ông thân của ngài là rất là sùng đạo, thành thường thích thỉnh mấy cái vị pháp sư tới, vị tổ sư tới vào cung để mà cúng dường cho họ nghe giảng pháp. And back then, when the patriarch came and received your offering, they would speak Dharma to you. Thành mỗi lần cúng dường như vậy thì được mấy tổ sư dạy giảng pháp cho. Alright, so that's the tradition. And one day he offered a precious pearl to the 27th Patriarch, Venerable Prajnadhara. Thì một ngày kia, ngài quyết định cúng một cái trân châu vô giá cho cái vị tổ thứ 27. Ngài tiên vị thầy không biết. Okay. And I think I should have the Vietnamese for his this 20th Patriarch name somewhere. So this 27th Patriarch showed the pearl to the three princes. Thì ngài tổ thứ 27 mới đem cái viên trân châu này ra khoe với ba cái vị hoàng tử. And he asked them, is there anything more valuable in this pearl that he just gave me? Mới hỏi mấy hoàng tử đó, ông nghĩ đó, có gì nó quý báu hơn cái này không? And the first two princes both said, hai ông anh đó đều nói, this is the pearl is the most precious in our treasury. There's nothing else more valuable than this. Hai vị hoàng tử đầu tiên biết là trong cái kho vàng của mình đó, là cái trân châu này là quý giá nhất, không có gì có giá trị hơn nữa. Thầy nói là trong thế gian là không có gì đáng giá bằng cái này đâu. The third son, cái hoàng tử thứ ba, ngài Bồ Đề Đạt Ma mới trả lời. He said, this is a worldly pearl. It is certainly not the most precious things. Ngài trả lời, đây là một cái trân châu của cái thế gian thôi, nó không thể nào là quý báu nhất được. Among all jewels, the jewel of truth is the supreme. Nói trong tất cả những cái báu vật thì cái báu vật của sự thật là tối cao nhất. Alright. Why is the jewels of truth supreme? Tại sao thầy hỏi cái vị, tại sao cái bảo vật của sự thật là tối cao nhất? Why is that? Why is it better than the most precious thing in this world? Tại sao nó quý giá hơn bất cứ cái gì mà nó giá trị tối cao nhất ở cõi thế gian này? Yes. Why? Pass on next lifetime. Để chuyện có đời sau. Okay. What else? When we talk about truth in Buddhism, khi mình nói về cái sự thật của cái Phật giáo mình, okay, that is something that is absolute. Sự thật trong Phật giáo khi mình nói chữ sự thật là nó là tuyệt đối. It's only one truth. Có một cái sự thật thôi. Okay. Whereas the most precious things eventually will cease to be most precious in time because of decay. Ngược lại, những cái bảo vật trong tương lai nó từ từ nó sẽ bị tàn tạ, hao mòn dần, nó sẽ không còn làm bảo vật nữa. Thành nó không thể nào nó giá trị bằng. That's why it's not. It cannot ever be forever a gem. A gem eventually will decay. Tất cả những bảo vật trong thế gian này nó đều là phải hoại hết, hư hoại hết. So far so good. And then furthermore, he says, this is worldly luster. Hơn nữa hoàng tử mới nói là cái này, cái ánh sáng của cái trân châu này nó chỉ là một cái ánh sáng của cái thế gian này thôi. Cannot be the finest. Không thể nào gọi là cái ánh sáng tối cao hay nhất. All kinds of luster of wisdom is supreme. Trong tất cả loại ánh sáng đó
thì cái ánh sáng của cái trí huệ là tối cao. Alright? The wisdom, the light of wisdom brightens anything and everything. Cái ánh sáng ở trí huệ nó sẽ chiếu sáng tất cả mọi sự và mọi chỗ, everywhere. Okay? For example, light of wisdom can penetrate walls. Ví dụ, cái ánh sáng trí huệ nó đi xuyên qua tường. Whether the light of a lamp cannot. Ngược lại, cái ánh sáng của cái đèn nó không đi qua cái tường được. Alright? The pearl has world lucidity. It is not the best. Of all that is lucid, lucidity of the mind is supreme. Hơn nữa, cái trân châu này đó, nó có một cái bóng mà cái hào cái bóng nhoáng, đều không phải bóng nhoáng nhất, tại bóng nhoáng nhất trong thế gian này á, thiệt sự là cái bóng nhoáng của cái tâm của chúng ta. Okay. At a very young age, this prince is very wise already. Lúc còn trẻ mà đã thông minh như vậy. He's pretty young when he answered this. The pearl cannot sparkle by itself. It needs light of wisdom. Cái trân châu nó không thể nào mà chiếu sáng được nếu nó cần cái ánh sáng của trí huệ. With the light of wisdom, you can discern it that is a pearl and that is precious. Phải có cái sự sáng suốt trong tâm mình mới thấy được đây là cái trân châu, mới thấy được cái nó có giá trị. So you need the wisdom in your mind to see that it's precious, is valuable. Okay? And therefore, the pearl is not precious in itself. Vì vậy, cái trân châu này chính nó không có giá trị. And therefore, you can say pearl is not a pearl in itself. Bởi vậy, nói cái trân châu, nói nó là cái trân châu là không thể nói một mình là làm trân châu được. Nó phải cần người khác nhận nó làm trân châu. You need another person to recognize this is a pearl. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. At a very young age, this prince is very verbose. Lúc còn trẻ, nói dài dòng dễ sợ lắm. And it takes the pearl is really not precious because it takes a treasure of wisdom to understand that the Dharma is truly precious. Thì nói thiệt ra cái trân châu này là thiệt sự không phải có giá trị đâu. Cái giá trị chân chính là cái pháp mới là thiệt sự là quý báu nhất. Anyone feels that way? Có ai nghĩ như vậy không? Cô Quang Ngân? Who feels that way? The Dharma is the most precious thing in the world. As young age, his prince answered that already. Lúc mà trẻ, cái người con thứ ba này dám trả lời như vậy đó. Cái mà quý báu nhất trong cái thế gian này là cái pháp. The most precious thing in the world is the Dharma. Isn't that amazing? Huh? See, even a young girl like that understand. Cái cô trẻ đã hiểu được luôn. Incredible blessing. Phước báo. Oh, she has a question. She doesn't get it. What don't you get? Yeah. Thì đúng rồi. Tổ cũng vậy. Ấn chứng để thiệt ra không phải để công nhận làm người có giá trị. Cái ấn chứng nó khác nhau. Với cái trân châu mình đánh cái giá, còn ấn tống là sai nó đi làm việc. She asked me a hard question. She said, if you need someone with wisdom to recognize that this is a precious gem, then what about the patriarch recognizing next patriarch as a patriarch? Is that the same kind of thing? I said, no, it's not. Absolutely not. One is that you recognize, you place a value. Một cái bên là mình nhận cái đó để đánh giá nó. So that you say, I bid $12. Tôi muốn đấu giá on eBay. Okay? $12. Đấu giá 12 đồng thôi. Okay? So that's all. So you need someone to help you place a value. Thành mình cần một cái người đó giúp mình cho ý kiến là giá trị là bao nhiêu. Whereas the patriarchs,
The patriarchs, you recognize the next patriarch to put him to work. Ngược lại bên cái dòng tổ sư đó, mình nhận cái truyền đăng cho đời sau để bắt nó làm việc. Okay? That's a big difference, right? And so he says to me, the Dharma is most precious thing. Cái ông này trẻ đó, một cái hoàng tử đó, thấy sống trong cái gấm nhung đó, nhung gấm đó. I don't know how you say in Vietnamese. Sống trong gì? Nhung lụa, gấm lụa. How do you say in Vietnamese? Nhung lụa hả? Gấm lụa. You don't like my gum? You only like my velvet. I say the Vietnamese said, yeah, this is prince who lives in velvet and in linen. Well, silk. It should be silk, not linen. Mà dám nói rằng sống trong xa hoa, sung sướng, quý phái, mà dám nói là cái pháp là cái quý hơn tất cả mà ông có được. At a very young age, he recognized the Dharma is much more valuable than his royal possessions. Yes. But when people say like this, if you come from somebody who already has everything, people say it's because you haven't been in a position where you don't have money to buy food. Someone says if someone is rich and talks like this, then poor people would say that you say that because you've never been poor before. Okay, poor and hungry and greedy people would say that. Okay, thì có người nói là về ông hoàng tử nói như vậy là tại vì ông chưa bao giờ thấy cái đói cái khát hết, thành ra ông có thể nói những cái lời nó xốc tai như vậy. Okay, agree, disagree, agree, đồng ý là không đồng ý. Destroys all my prepared speeches. Nói như vậy thầy nghẹn họng luôn, không biết sao trả lời. Mình sửa soạn biết bao nhiêu lời cao siêu, rất thanh tao mà nói một cái nghẹn họng đó. I was about to speak how beautiful the Dharma is. Never thought about how poor people react to it. Thầy trước giờ thầy quen nói cho những người thanh tao, người giàu có thôi, thành chưa bao giờ nói chuyện người nghèo hết, thành không biết người nghèo có cảm ứng ra sao. I never had to speak to poor people, so. Làm sao mà trả lời bây giờ? How can you answer this? Cái người mà đã thấy như vậy làm sao mà thấy cái nghèo không nghèo quá tầm. He says if you can see that, how can you possibly distinguish between poor and rich? Because basically he's trying to say, if I interpret him well, is that he looks at riches is like poverty, is no difference. It's no big deal to him. Okay. Thành ra thầy giảng theo cái ý thầy nói nó một cách trắng trợn theo người Mỹ, nói Việt Nam người Mỹ, nói từ trẻ là thời nó không hiểu được đâu, nói là một cách trắng trợn là nếu mà thấy cái giàu có của ổng ấy, là không có gì, có nghĩa cái giàu có nó giống như là nghèo, chả khác vậy. Right? Đúng không? See, the older generation they speak differently than us. Okay? So có đúng không? So what do you have against rich people anyway? Thật sao mấy người nghèo có vẻ mà có ganh tị người giàu dữ vậy? Anyone? Cô con nghĩ sao? Nghèo sao, giàu sao? Đúng rồi. So it turns out this is I feel this is the case. This is the meaning of this. Ý nghĩa là như vậy nè. Okay. If you're poor, you won't be able to know the value of the precious things in life. Nếu mình nghèo, mình có cơ hội mình thấy những cái quý báu, right? And it takes a person like the people with privileged backgrounds, những cái người giàu có, okay,
Meaning they've seen all these finer things in life, họ thấy những cái quý báu trong cuộc đời đó, and yet they still unimpressed. Và dầu như vậy họ vẫn không có bám chấp vào nó. Okay? Because, tại sao vậy? Why is that? Tại sao vậy? Because they are so blessed that worldly possessions cannot affect them. Sự thật quý vị biết không? Những người này, phước báo họ cao quá đi. Thành cái tiền bạc, cái xe cộ, nhà cửa, vàng bạc này nó không thể nào mà khiến họ siêu lòng được. Phước báo họ lớn quá đi. They're so blessed. You see that? And to the point where they're able to see that the most precious thing in life is actually the Dharma. Tới cái trình độ các ngài, những cái người thiệt sự người ta có phước như vậy đến độ người ta chỉ thấy là cái pháp mới thiệt sự là quý báu nhất trong thế gian này. Yeah, just like Lê Bình Phảng, nhưng ông Bằng, ông cư sĩ Bằng, ông lấy cái của cải ông ra ngoài cái hồ ông đổ xuống. Layman Phang, he brought all his worldly possessions, all his wealth, put it on his barge, and then went out to the middle of the lake and dropped it. I don't know what the name of that lake anymore, but thầy không biết cái hồ mà ông đổ hồn nào tên gì họ cũng có nói rồi. It bothers the heck out of me. Thầy đọc cái phần đó của ông cư sĩ Bằng, thầy giận dễ sợ lắm. Là tài giấu cái tên cái hồ đó của Ngân, thầy tức dễ sợ luôn á. Mình biết một cái mình bay qua cái mình chui xuống mình kiếm thì nó có thiệt sự là không. My interest of course is purely intellectual. I wanted to verify it's really gold down there. Cá nhân thầy thì chỉ muốn qua đó xác nhận thiệt sự có vàng ở dưới hồ á, chứ không phải lấy về. Okay, so let me tell you, the real truth of the matter is that if you have tremendous blessings, you will not be impressed by wealth. Quý vị biết không? Những cái người mà thiệt sự ta có phước, ta giàu đến độ những cái của tài tiền bạc không thể nào làm họ siêu lòng được, không thể nào làm được. All right, and that's why this young prince here, this is right there, an insight into the kind of level of blessing this third prince is. Quý vị thấy cái lời nói này cho chứng minh quý vị thấy cái phước báo cái ngài cái vị hoàng tử thứ ba này. Just like Shakyamuni Buddha, his entire life has never been impressed with worldly wealth and possessions. Như ngài Thích Ca Mâu Ni Phật vậy, hay những cái nhiều vị Bồ Tát như vậy đó, các ngài đâu có bị cái gia tài vàng bạc, cái ngôi vàng đó ngài siêu lòng đâu, đồng lòng đâu, right? For us, we just nowadays you want maybe 2 houses so that they appreciate and we can retire. Cái xứ California mình muốn ao ước chi được 2 cái nhà, một nhà ở, nhà kia nó tăng giá lên, sau mình về hưu mình làm triệu phú. How poor we are. Cái vị thấy mình nghèo dễ sợ không? No. Chinese people too, I think. All right? And he says, it's only you, Master, that you understand the way that's why wonderful treasures appear. Ông nói câu tiếp rất nghe hay dễ sợ. Nói tại vì nhờ sư phụ đó, sư phụ thấy được cái bảo vật thành những cái bảo vật nó hiền trong thế gian này. Do you get the message? Quý vị nghe thấy rõ ràng không? Ông nói là cái bảo vật nó hiện ra trong thế gian là tại nhờ cái người có cái trí huệ, mấy bảo vật mới hiện ra được. He says the principle here is precious things appear in the world because the people of wisdom recognize them. Not the other way around.
not the treasure, because of treasure hunters. Nhân gian nói là mình giàu tại mình nhờ những người đi kiếm cái kho tàng. Còn cái người mà có trí huệ, tôi nói là kho tàng nó tự động nó hiện ra với những cái người mà có trí huệ. Whereas the people, like the third prince says, precious things occur because of people wisdom appear in the world. So he follows people with wisdom. Tại nên ông này cũng khôn lắm. Ông mới đi theo cái người mà có trí huệ để lường mấy cái cổ báu đó. So what does he do? What he's implying is that we should all be following people with wisdom so that we can collect all these precious things. Not worldly wisdom at all. Quý vị thấy cái trí huệ này, trí huệ là xuất thế rõ ràng. Agree, disagree? Yes. Recently, there's a billionaire who just gave $100 million to USC, and he said that money is not important to me, but what is important is research. Okay, so someone says that a billionaire just gave $100 million to USC. Okay, he just gave it, and he says money is not important to me. What's important to me is research. Có người nói là có ông tỷ phú đó, tỷ phú đó nói là tôi mới cho 100 triệu cho cái trường đại học USC. Nói là tại cái tiền đối với tôi nó không quan trọng, cái sự nghiên cứu về khoa học của họ mới là quan trọng. Yes, ma'am. What? Không phải để trừ thuế không? Is it possible that he does it for tax reasons? You're just jealous. There's some people who give away because they really want to give away for research. Cái cô này nói mà thầy thấy buồn cho cổ. Tại vì rõ cái người này ganh tị nó còn có vẻ giống như nó chua chát quá. Tại vì có nhiều người thiệt sự ta cho tại vì cái lòng vì tha người ta, chứ không phải vì cái thể trốn thuế. You obsess about tax shelter. Cái người này chưa muốn trốn thuế. Okay? What do you say? Ai nói sao? What would the third prince say? Cái ông nếu người hoàng tử thứ ba này mà nói á, mà nghe chừng này ông sẽ phản ứng ra sao? What would you say if you were the third prince? What do you think the third person would say? Quý vị nếu cái hoàng tử mà Bùi Rạc Ma hồi đó còn trẻ, when he was that young, you know what he would have said? Ông sẽ nói sao? Anyone? Xin chê, what would he say? What is a tax shelter? What is tax shelter? So American. Trốn thuế là cái gì? Anyone else? Huh? What would he say? Nói gì? Yes, sir. To use the money to research the Dharma. We use money to research Dharma. So Buddhist. Nói cho tiền để mà nghiên cứu về Phật Pháp. Tôi nói cái này là quá là mê tín dị đoan về Phật Pháp. What would he say? Yes, sir. Ông nói nhảm, you are speaking nonsense. Precisely. If money is that important to him, it's not important enough. He should have given $1 billion to USC. Ông này trả lời nói là nếu như mà thiệt sự mà cái nghiên cứu về khoa học nó quan trọng đối với ông như vậy thì sao ông cho hết tất cả của cải ông cho cái trường đại học đi, cho ông 100 triệu làm cái gì? It's only 100 million. Is that all? Is that all? Chỉ chừng đó thôi hả? Really? You are a stingy person. Cái người này có nghĩa bủn xỉn vậy. So I agree. I'm not worried about tax shelters. I think he's stingy. Thầy nghĩ cái ông này hơi bỏng sẻn. Okay? All right. I read this part, and certainly as I talked to you today, I realized the wisdom of this third prince. Thầy đọc cái này mấy ngày trước soạn cái này, thầy không để ý cái này. Bây giờ giảng cái người thấy cái lời thâm sâu, cái lời nói này, cái câu này ông nói là cái người mà có trí huệ đó,
đi theo những người đó, quả báo nó hiền theo người đó, mà tới mình thao mình lượm. Okay? The beautiful thing you just helped me realize today that you follow people with great wisdom and you collect treasures. Là Phạn Ly mình giống như mình trước mình đi theo cái ông cư sĩ Bang đó. Okay? You collect his wealth from the lake. Rõ ràng là cái ông cư sĩ Bang mà vứt vàng mình trứng mình lượm thôi. All you have to do is collect it. No? Bởi cái vị đi theo bần của ông suốt đời thành cả đời nghèo. That's why you follow poor people. That's why you poor all your life. Alone woke up to it. It's, I got it. You know? Okay. And he says, when people attain the way, the treasures of the mind will appear. Hơn nữa, ông nói rằng khi có người mà đắc đạo đó, thì cái bảo vật trong tâm người ta bỗng nhiên nó hiện ra. Dễ sợ không? How does he know that? Làm sao ông này không biết được? Ông nói rằng, điều hoàng tử thứ ba là nói, một khi người đắc đạo, những cái bảo vật trong tâm họ bỗng nhiên nó thể hiện ra. He says, these treasures in their mind will appear physically. Nó hiện ra. You believe that? Có tin là không tin? Huh? You believe or don't you believe? You believe it or don't you? You? I believe it. You believe it. You believe anything. Master Yung Hua says. But Why are you so agreeable recently? he knew it because he was born to be the third patriarch. What proof do you have? When you say you believe, what proof do you have? You know, we're talking to very smart people here. They want proof. We are. Be careful. Thầy nói là ông tin như vậy, thầy hỏi ngược lại nói, ông có bằng cớ gì? Tại mình đang nói chuyện một số người rất là thông minh. Ủa, họ thông minh ở chỗ nào? What proof do we have? Con có hai cái group nói cho thầy. Yes, two proofs. Một Is cái it proofies or proofs? một vị này rất là mình thứ nhất mình tin là người ta tu là không có nói dối. Cái precept người ta đã đắc đạo thì những món quý trong lòng đất này hiện trước mặt rồi. Cái món đó trong tay thầy bây giờ đó là một cái. Thứ hai là con thấy một cục đá mà nó sinh ra những đá xá lợi xung quanh. Thì con xin con Trúc không cho, nó này của người ta đặt rồi không có lấy được. Thầy không có lấy được, tu cũng không lấy được. Thì con tiếp á, con nói tôi chỉ xin cho coi cho biết thôi. Thì con vừa dứt lời tới đất được đá con trước mặt hai người của cho. Phải không? Phải đá xin này. Tại những người nào không thấy cái nói chuyện dần dần. He's a really, truly a Sharira monk. Cái ông rõ ràng là ông sư xá lợi. You know, he brags about his Sharira. Toàn kể chuyện xá lợi không. It's meaningless to you. He says... Mấy món thấy nó lòng đất. He says he knows the two instances. Người nói có hai cái bằng cớ nó xảy ra rồi. Là có người đắc đạo nó hiện ra. There's a man who certified four stage arhatship. Person, a man or woman? Đàn ông đàn bà? This is an old monk. Còn chết là còn sống. Ông thấy ông muốn đào giờ nếu ông đào là không phạm giới. He's from Vietnamese. Yeah. Thì bây giờ anh hiện ra. Hiện ra trước mặt. He says he wanted the shears, right? Yeah. And then he said, so the shears appear in front of him. Ông nói tôi muốn có xá lợi nó hiện trước mặt ông. Did you see it? He says that he saw shears inside under the earth. He says his precept forbids him from digging the ground, so they came out. Ông nói là ông thấy xá lợi dưới đất á, trong đất á, phải không? Mà cái luật là người tỳ kheo không được đào đất, cái xá lợi từ đó nó hiện ra, nó trồi lên. Okay. And the second example, cái trường hợp thứ nhì là what? Nó rất là nhiều xá lợi con, thì người ta đã đạt rồi.
vừa nói xong rồi nó rớt ra đây thảo luận với cho trước mặt hai người. You see, so you see that a lot of these cases, there are a lot of cases. But can we talk about, non-shareers? Có ai có kinh nghiệm về không phải xá lợi không? Một cái nữa là con coi cái clip ở bên Đài Loan bây giờ, cái người này còn xấu. Là ông nói bây giờ tự động kho tàng đó, nó kiếm mà ông không có kiếm nó, ông có bây giờ ông sở hữu cả tỷ đô la. Nhưng ông chưa đắc đạo sao con nói vậy được? Không, cái đó là trước mặt thầy trường ông kể là tại vì những bình ngọc á, những đời vua chúa. Đây đang nói người đắc đạo, người tại gia, ông nói chưa đắc đạo đâu. Chưa đắc đạo. Ông chỉ giữ kho tàng cho lời người thôi. Hiện ra vậy ông chỉ giữ thôi. Ông rờ không biết là sẽ làm năm nào. Yeah. Okay. Okay. He says, có ai anyone else has any proof to help text out here? Who doesn't think you're that smart? Có ai muốn giúp cái ông text mà nghĩ cái vị không được thông minh lắm không? Anyone? No one wants to help you text, sorry. So what proof do we have? Bằng cớ chỗ nào? Nói đi. Đừng nói xá lời ông thầy nó độc quyền ông này rồi. Mà có kho vàng chỗ nào? Mình phải nói kho vàng nha. Here's what happens. This is the truth that happens in Buddhism over the times. Đây là sự thật trong cái lịch sử Phật giáo. Wherever there is a fourth stage Arhat, wherever that person lives, the economy of the whole region improves tremendously. Cái sự thật á, là trong Phật giáo mình á, mỗi lần có một vị tứ quả La Hán tới ở đâu, cái vùng đó nó thịnh vượng lên. So depending its level, tùy cái trình độ cái người giác ngộ người này thì cái phạm vi nó càng rộng chừng đấy, ảnh hưởng nó càng rộng chừng đấy. Thành ra người Đài Loan ta khôn lắm, ta chuyên môn nghĩ cái vị đắc đạo rồi ta rước về bên Đài Loan ở xây cái chùa. So the Taiwanese is very smart. They know that it's their family passed on wisdom. Is that you go find a enlightened person and you bring back to Taiwan, build a temple for them, the whole island will benefit. Thành người Đài Loan ta khôn lắm, ta tìm những người giác ngộ, ta về, ta xây cái chùa thỉnh họ về, thành nước Đài Loan càng ngày nó càng thịnh. Okay, that's what they did. Okay, and they don't do it anymore. Bây giờ họ không làm như vậy nữa. All right? That is a proof right there that you bring enlightened people, okay, people who attain the way, okay, wherever they are, treasures and good things and prosperity follows. Thành cái chứng minh như quý vị thấy là những cái người đắc đạo rồi á, mà bất cứ ở chỗ nào, ở chỗ đâu á, thì những bảo vật nó hiện ra và cái kinh tế nó sẽ khá lên, nó thịnh lên. Because the treasure of the mind appear. Tại vì những kho báu trong cái tâm họ nó hiện ra. All right? Any question? Ai thắc mắc gì không? That is why the Chinese knew about it. That's why they kept on building temples for the monks and nuns and believe are enlightened. Thành cái người Trung Hoa, cái truyền thống là lắm, họ khôn lắm. Họ chuyên môn đi xây chùa, rước những cái người thầy cô mà có giác ngộ về ở. That's what they do. To their towns, to their cities. Gửi về thỉnh về cái thành phố của mình ở. All right? That's the Chinese wisdom. Cái đó là cái trí huệ người Tàu đó. I don't think the Vietnamese have it. Người Việt Nam không có cái này. I don't hear of the Vietnamese doing that. I hear of many Chinese doing that. Người Tàu ta làm như vậy. Việt Nam ít lắm. Yes, sir. Could this also mean from one person's perspective, like when they attain the way, the treasure of their mind will appear, meaning their Buddha nature will appear to them? Is that possibly also a meaning for that? Well, they have it. Why would they appear? Why do they need to appear? They have it already. Disappear meaning appear, it can be observed by others.
what they have, and they don't need to appear anymore. They don't need to appear. Why would you need, it's not like a work of art. You need to, look at Picasso. You just have it already. It's no big deal anymore. Okay? Why would they appear? Tại sao nó hiện ra? Anyone? Why would they appear? Tại sao vậy? Yeah, because they're blessed. They're supposed to be, yeah, they got the blessing. So they're supposed to, good things should happen to them. Thứ nhất là cái phước báo của họ, từ đầu họ có phước thì cái chuyện tốt xảy ra, quý vị. You guys fail to understand. It's a matter of blessings. If you have the blessings, treasures appear, good things happen to you. Quý vị biết không, nếu quý vị có phước là tự động những cái quả báo, những cái chuyện cát tường nó xảy ra cho quý vị. You don't have the blessings, you can pray all you want to the Buddha and to the God. Nothing's gonna happen. Mà quý vị mà không có phước, lạy Phật rồi xong rồi cầu cho thượng đế, không có cái chuyện nó xảy ra hết. Okay? If you don't have the blessing, nothing's gonna happen. Yes, ma'am. The young one. Hả? Maybe the gods come and make offering to them. Như khi ông thần tới cúng dường, yes, it happens. Nó xảy ra. Yes, ma'am. The truly enlightened masters better go to India than Taiwan. Why? To make India less poor. Có người nói là mấy người mà thiệt mà có giác ngộ nên qua Ấn Độ để Ấn Độ nó đỡ nghèo hơn Đài Loan tí, tội nghiệp người Ấn Độ. Someone says that the enlightened masters better go to India instead of Taiwan because the Indians need it more. Yes, ma'am. Why is it the Buddha went to India? Lord knows. Ai biết được. Hồi đó bên Tàu là có một cái có hoàng đế mà hiện ra mà hoàng đế không đồng ý là cắt cổ ngay lập tức. Bên hồi đó Ấn Độ đó, nó có những cái quốc gia nhỏ. Thành ra Đức Phật hiện ra đó thì họ không đụng chạm nhau được. Họ giữ cái thế với nhau thôi. Thành họ không có quyền đi qua phá nhau. Tại con hai đứa nhầm đấu nhau một cái là nó yếu thì mấy kia nó ăn nuốt ngay lập tức. Tại nó không có cái chuyện mà đàn áp người ta được. Thời đó bên Tàu đàn áp người ta dễ sợ. Thành ra không có hoằng pháp được đâu. The question is why would the Buddha appear in India? I said the Buddha appeared in India because historically the historians proved that they said that in China back at the same time there is an empire, and therefore the emperor is very, very, very authoritarian. So any opposition, he would kill. He would suppress it. Whereas in India, there's a lot of small kingdoms. And therefore, it's much easier for the Buddha to cultivate and to propagate the Dharma. Yes, Cynthia, do you have a question? No? Oh, it's just... Okay, so why would the treasures of mind appear? Of course, number one is the blessings. Thứ nhất là cái phước báo của người ta. Okay, and second is because they need to give to the community. Tại vì họ phải bố thí cho cái cộng đồng. Very hard to give when you have nothing. Không có sao cho người ta được. Okay, that's why they has to appear. Nó phải hiện ra. Alright? And should you go to India versus Taiwan, mình đến Ấn Độ là Đài Loan? I don't know. I don't have that kind of blessing, so I don't know how to comment. Thầy không có những phước báo, thành thầy nó biết là không thể chọn giữa Đài Loan với Ấn Độ. I still prefer America. Thầy vẫn thích ở Mỹ hơn nhiều. That's my attachment. Okay?
I find India to be too hot. I hate heat. Thầy cá nhân thầy Ấn Độ nó nóng quá đi, qua nó thiền cũng được. Thầy này chịu cũng được, thầy không qua Ấn Độ. I refuse to go to India. I don't care. You build me a big temple in India, air conditioned. No, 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 no. I'm not the Dalai Lama. I leave it to the Dalai Lama. Thầy là chủ trương thầy là ở xứ Mỹ, còn đi qua Ấn Độ nó nóng quá đi, mà có mấy lạnh đi nữa ngồi thiền cũng khó lắm. Để ông Dalai Lama lo những cái chuyện như vậy. Yes sir. Huệ diễn sao hả? So he says, the question he says, the Pure Land, the Chan sect, he has this clear descendancy of patriarch transmitting to the other, certifying the next generation. Câu hỏi là cái dòng Thiền tông là có những cái vị tổ sư họ xác nhận cái đời sau như vậy. Cái Tịnh Độ tông nó sao? What is the difference in the Pure Land sect? In the Pure Land patriarchy, the patriarchs are recognized later. Cái Tịnh Độ tông nó khác, bên Thiền tông ở chỗ là Tịnh Độ tông những vị tổ sau khi họ chết rồi mới được không công nhận. They only recognize the patriarchs after they die. So there's no transmission. Bên Tịnh Độ tông không có cái gọi là không có cái chứng, ấn chứng đó. It's no such thing. It's recognized by people, perhaps later because of the contribution of Pure Land Dharma Door. Chắc là họ được công nhận làm tổ sư tại vì cái công lao của họ trong lúc họ còn sống, họ làm gì cho Tịnh Độ tông, thành họ sau được công nhận làm tổ. So for example, I would vote for my late master to be a patriarch in the Pure Land. Như cá nhân thầy sẽ bầu cử cho ngài gì đó, cái ngài gì đó, ông thầy của con Ngân tên gì quên rồi ha. Cái ông đó đó, ông đó con. Ông đó là tổ sư Tịnh Độ đó. I believe he's a Pure Land patriarch. He's truly a Pure Land patriarch. Đó là cái vị tổ sư Tịnh Độ thưa quý vị. All right? Because his Pure Land teaching is so vast, and yet people don't realize how deep that is. Tại cái pháp Tịnh Độ ngài truyền lại đó, nó sâu dễ sợ, người ta đọc ta không hiểu. Okay? All right. All right. And all right. Any other question? Ai có thắc mắc hay ý kiến gì nữa không? Comments? Okay. Remind me, no bets today. I'm broke already. Ngày này không có đấu, không có đánh cá nữa, hết tiền nữa. Okay, number 19. Tấm thứ 19. After his king father's death, he became disciple of 6th Patriarch, and he became a monk, and then he received transmission from him. Thì sau khi cái vua cha chết rồi, thì ông hoàng tử thứ ba này mới xuất gia và được ngài tổ sư đó thừa nhận là tổ sư đời sau, truyền đăng cho mình. Okay? And he served his master for 40 years until his master passed away. Rồi sau khi được truyền rồi, ngài làm việc là phục vụ cho sư phụ mình 40 năm cho tới khi sư phụ mình chết. By his master's side. What happened? You cannot edit from here? Oh, yeah, only read only. Never mind. Okay. That doesn't work. Okay, never mind. Okay, so he served his master for 40 years. Cái đặc biệt này, and this is, by the way, this is what you can tell that this guy is a great patriarch. Cái vị trong cái lịch sử của những cái vị tổ sư, những cái vị sư đó, mà cái người mà phục vụ cho ông thầy mình toàn là người giỏi không.
You notice that all the monks who serve the masters until they die, they're all superior monks. They're the best monks there is. Best monks. It's something about that I can't explain to you. Okay? Thế có thể là giảng cái tại sao? Cái hành động cái người này mà đi phục vụ cho ông thầy mình, những người đi phục vụ ông thầy mình, người rất là đặc biệt. They're all special, very special monks. It's like inbred in the heart. You know, it's just like you say, you serve me until I die because I gave it to you. Okay, you hear? Không phải là ông sư phụ nói là thầy cho con thì con phải trả ơn cho thầy hay chưa? Never. He just gave it to him, hoping he goes away. Khi ông tổ sư cho chuyện đáng là đi chỗ khác đi, mày ăn tốn tiền quá. I mean, you eat too much. Mà bỗng nhiên tình nguyện ở lại mà phục vụ cho ông sư, mà tại vì tâm họ là muốn phục vụ ông sư phụ mình. Because his mind is on serving his master. That's so special about that monk. Rất đặc biệt ông sư đó, thưa quý vị. And he did it every day, mỗi ngày phục vụ cho ông thầy mình. Very special. Okay? You better find a good enlightened master to do that. Don't serve the people who are not enlightened. Để khuyên nên phục vụ những ông thầy mà giác ngộ, đừng mà phục vụ với ông thầy mà chưa giác ngộ, nó phiền dễ sợ lắm. You're wasting your time. Okay? And why is that? Tôi biết tại sao không? I can't tell you. Nói này quá. I mean, this is going overboard. This is beyond maybe another type lecture. Okay? Because as somebody says, you're not qualified to receive it. It's just I want to give you a tip. This is so special. I noticed it in all the great monks and the great bodhisattvas. Thầy để ý cái này, thầy quan sát này, thầy chia sẻ cùng quý vị, thầy quan sát mấy cái ông đại sư, mấy ông đại Bồ Tát toàn làm như vậy không? It's amazing. What's an example? Ví dụ sao? Giảng trản sư, serve his master until he die. Chẳng như ngài Ngưỡng Sơn Thiền sư đắc đạo với thầy mình, xong phục vụ cho thầy mình, tới khi thầy mình chết luôn. Notice that? He served his master until his master died. Then he left. Okay? It's in our blood. Cái dòng máu mình như vậy đó. You see? Alright. Con nghe không? Nghe được không? Chứ không phải chạy hết chùa nữa, giờ khác ra con ơi. Alright? And his master ordered him to go to China. Là tới 80 tuổi. You know, see, he was 40 when he became the 28th Patriarch. 40 tuổi đã được xác chứng nhận làm tổ sư đời 28 rồi. Very, very young people. 40 is very, very young. He served him for 40 years, so he had to be over 40. Yes, he's 80 years old when he boarded the boat to go to China. Quý vị biết không? Thì lúc 80 tuổi mới bắt đầu lên thuyền để mà đi qua nước Tàu. He didn't say after 5 years, how much longer you think you stay in this world? Không phải là phục vụ 5 năm rồi, 5 năm thôi, bây giờ chừng nó ngứa rồi. Thầy còn ở bao lâu thầy chừng nào thầy mới đi thầy? No. He says, please stay in the world as long as possible. Ngược lại, Ngài nói, con thỉnh thầy ở lại tại thế càng lâu càng tốt. Ngờ đâu ở tới 40 năm trời, and then lo and behold, he stayed until 40 years later. Okay? Amazing. Huh? Yes, question. Sư cô có câu hỏi gì không?
đáp đâu quá. Why are there so many troublemakers today? Okay, what do we have today for lunch? I know it. Who cooked today? Cô Hoàng Ngân hả? Okay. The question is, then how come Master Hsuan Hua, who is a great bodhisattva, why did he not serve his master? And he left his master. Thì câu hỏi là tại sao nếu như trường hợp mà thầy nói như vậy là ông này ông học nghề bánh xe thầy, ông nói như vậy thì Đại Thế Hóa không thể nào đại sư được, tại cái người này không chịu phục vụ cho thầy mình, ngài Hư Vân không phục vụ ngài Hư Vân. I'm afflicted. Thầy phải thử thật cái gì rất là phiền não. I'm so afflicted. Actually, yes. The lady here says, Master Xu Yun only certify and pass on, give the assignment. He didn't really teach Master Hsuan Hua at all. Cô đã trả lời nói là ngài Hư Vân á, là chỉ giao việc cho ngài Tiêu Hóa thôi. Chứ không có dạy được ngài cái gì hết đó. Thành chắc ông Tiêu Hóa ông giận, ông nói giáo gì nhiều việc dữ vậy. Maybe could be the Master Hsuan Hua says, why do you give me so much work you couldn't do yourself? So you expect me to serve you now? Rồi bây giờ đã giao việc mà ông làm được, ông bắt tôi phục vụ thêm ông nữa hả? That's what probably happened. So he says, goodbye, let me go do my work. Why is that? Then let me give you a second principle. Để cho quý vị một cái chia sẻ cùng quý vị một cái lý thuyết thứ nhì. In conjunction with the fact the great master served the masters. Này, lý thuyết đầu tiên thầy nói là cái người đại sư ta phục vụ cho sư phụ mình, right? Right? But because you know why? He's being taught. Đang được dạy. Because he realized that he's still teaching me. Là thấy ông đang dạy mình. Mình bỏ đi là mình dạy. He says, if I leave him, I'm just being stupid. Mình bỏ đi là mình khờ, mình mới bỏ đi. Okay? So we realize, what you don't realize is that the relationship, he stays and serves his master, and he's still being taught by his master, being trained by his master. Ở phục vụ cho thầy, để thầy dạy mình. Okay? And number two, chuyện thứ nhì. Okay? See, these people go for the Dharma, họ mê Pháp lắm, thầy được dạy Pháp là ở lại. Okay? They love the Dharma, as long as they're learning the Dharma, they stay. Number one. Number two, lý do thứ nhì. What else? Có ai biết không? Calm down, calm down. Okay, I'm calm now. Okay, lý do thứ nhì là tại sao? Because he realized, tại vì Ngài thấy rằng, he realized that serving his master, phục vụ cho sư phụ mình, is what? Is you generate more blessings than going out there. Tại vì biết rằng, mình hiểu rằng, mình phục vụ cho ông thầy mình, cái phước mình tạo ra nhiều hơn mình ra ngoài kia. It's the best way to generate blessings. Dễ sợ. They're not dumb. Họ không có dại đâu. You believe that? They never waste time. Họ không phí thời giờ đâu. Never. Never, ever. Không bao giờ phí. So why didn't Master Hsuan Hua serve Master Xu Yun? Vậy tại sao Ngài Tuyên Hóa không có phục vụ Ngài Hư Vấn? Because
Master Xu Yun is lower than Master Shenhua's level. Tại vì Ngài Hư Vân trình độ thấp hơn Ngài Thiên Hóa. Không có thể nào người trên mà phục vụ người dưới được. It's not possible that Master Shenhua serve a lower level person. He'll be wasting his time. Phí thời giờ của mình. You believe that? Yes. Okay. And what's your name again, son? Okay. Có lý không? Does it make sense? These beings, they always never waste time. Họ không bao giờ phí thời giờ của họ. Never, ever, ever. Okay. So after his master died, okay, he went to China to propagate the Dharma as per his instructions. So he continued to serve his master after he died. Quý vị thấy dễ sợ. Sau khi chết rồi, sư phụ mình chết rồi, vẫn nghe lời, tuân lời sư phụ, vẫn phục vụ cho sư phụ mình tiếp. So he went to China, 80 years old, 80 tuổi. Đi qua nước Tàu. You know how long it took him? Biết tốn bao lâu không? 6 tháng. 6 months. Anyone? 2 years. 2 năm. 3 months. 3 tháng. Cô Quảng Ngân bao lâu? Cô ý says no bet. Did you walk or ride on horse? On a boat. On a boat. Yeah. It took him tốn bao lâu? 3 năm trời mới tới được Trung Hoa Đại Lục. It took him 3 years to get to China. Yeah, well, pleasure boat, maybe a love boat or something. We don't know. Huh? Chắc là cái thuyền này thuyền của ái tình quá, sao nó chậm dữ vậy. Okay, so it took him 3 years, 3 hard years of probably a combination of boat and walking. Thực ra đúng đó, chắc phải đi tàu, đi thuyền, xong rồi còn phải đi bộ nữa. It's very slow, nó chậm lắm. Very hard, arduous journey, nó rất là khó khăn. He went to China, okay, and the Chinese made fun of him. Mà người Tàu lại coi thường ông, nói ông là đồ gì đó, nhà quê không phải gì ha, barbarian, đồ mang rợ, mãn gù, they call it mãn gù. How come my Chinese translator is awake today and there's no Chinese people who need translation? You always absent when I need translation to Chinese. When there's no translation, she appears. Cô này lạ lắm. Linh tính cô rất là hay. Mỗi lần mà cần người thông dịch là cô biến mất. Mà không có người thông dịch, cô hiện ra để cô nghe. Okay? So the Chinese made fun of him. Quý vị nghĩ chứ qua cái sứ truyền pháp người ta khinh như là dễ rách vậy đó. So the work is never easy. Cái công việc nó không bao giờ nó dễ dàng này hết. Alright? Slide number 20. That's him sitting there and saying, I don't like Chinese people. Ngồi thiền này phải dằn lại. I mean, every day he meditated, I can imagine he sits there and says, these thoughts, I hate Chinese people, I hate Chinese people. They're so disrespectful. Chứ từ nó khởi lên, nó trời ơi, sao người Tàu sao nó hỗn dữ vậy? Cái thằng cái mới chửi tao nữa. Mình ngồi mình thiền. That's why he needed to meditate a lot. Thành ông này hồi ông thiền dễ sợ lắm. Okay? And he met with Emperor Wu of the Liang Dynasty. Gặp được võ đế Wu Di. Because the Emperor Liang is also devout Buddhist, and he heard through his officials that a great patriarch came from China. Quý vị thấy không? Ngài Lương Võ Đế đó, Hoàng đế Lương Võ Đế đó, là hồi đó rất là sùng đạo. Nghe cái ông quan mình đó, mấy cái tiểu quan trình lại là có một cái vị
tổ sư bên Ấn Độ qua nước Tàu, lật đật thỉnh về cung để mà nói pháp. So he immediately invited the master over to his palace, okay, with a huge ceremony, mở dàn nhạc ra, there's a band, there's a and lots of string, violin, stuff like that, I'm sure. And he invited him to the temple, to the palace, mời thỉnh tới cái cung điện để mà gặp. So it turns out that before Bodhidharma came to China, the Chinese knew about it already. Nên quý vị thấy không? Dễ sợ không? Hồi đó khi mà ông tổ này mà từ bên Ấn Độ đi qua tới Tàu, người Tàu biết rồi. Okay? And that is why he had a lot of problems. Bởi vì ông này gặp nhiều vấn đề. He had a lot of problems. He was poisoned 6 times. Bị người ta đầu độc 6 lần. By the other monks. Do những cái vị đại sư khác đầu độc. No one else. His own kind. The great monks is the one who poisoned him. Những cái người mà đại sư khác đầu độc ông này. Okay, and it is said, kể lại đọc Ấn Độ mà mời tới chùa, thỉnh tới chùa ăn trưa, dùng trưa. So they will invite Bodhidharma over to the temple to offer, to make a meal offering and put the poison, thỉnh tới tiết ăn trưa, xong rồi để thuốc độc vào trong đồ ăn. Okay. So Bodhidharma, of course, knew it. Đương nhiên ngài Bodhidharma biết rồi. He still ate it, vẫn ăn như thường. Okay. And he says, excuse me. Ăn xong đứng dậy nói, xin lỗi nha. I need to go outside. Đi ra ngoài thiết. He went outside the dining hall, and xong nhổ ra. And a lot of poisonous snakes were that they collected to use a poison to kill him. Thành những con rắn, cái độc đó là từ những con rắn đó mà ta is my interpretation. This is Hollywood version, of course. Đương nhiên thầy đang thêm mắm thêm muối một tí rồi, nhưng mà tại vì học trò thầy nó cần những cái câu chuyện xong đó, tương lai nó làm cine sao. So probably the poison they collected is from these poison snakes. So he spit it out, so he saved these snakes. Hay không? Là ông chắc là những cái độc mà họ dùng để mà đầu độc cái này đó là to những con rắn độc. Thành ông ăn, ông nhổ nó ra để cứu sống nó lại. That's my version. Cái đó là cách thầy giảng. Okay? Of course I wasn't there, so don't believe everything I tell you. Kể cho vui vậy thôi, đừng có tin quá. Okay? And then second time, có lần thứ nhì, they realized they need to use stronger poison. Thấy lần nó đầu độc chưa chết. Lần thứ nhì mời tới cho ăn, phải dùng thuốc độc nặng hơn nữa. Okay? So he ate it. I said, excuse me. Ăn xong đứng dậy, xin lỗi, chạy ra. And of course the other monk said, mấy ông sư cái bây giờ nghi ngờ rồi, chạy theo coi. Okay? So Bodhidharma, what are you doing? So he ran faster to a corner. Ông chạy lẹ ra, and he spit it out, nhổ ra. And the force broke the whole boulder. Ông nhổ lần thứ nhì đó, lần đó ông nhổ một cái là cái tảng đá nó nứt ra luôn. Yes, yeah, amazing. So being a patriarch is no fun. Maybe that's why 2nd Patriarch is just hiding. Bởi vì quý vị thấy làm tổ khổ dễ sợ, nên vì chắc vì này nhị tổ xứ Mỹ đang núp. Okay. So the Emperor Wu, Emperor Liang, Emperor Wu met with him and asked him. Lưu Hòa Đế hỏi, of course you heard about this famous thing, but I have only 20 more minutes. I'm trying to save my slides here. I'm running towards the end. Thầy cũng sắp hết mấy cái tấm rồi. Thành ra phải câu giờ một tí. So câu chuyện ai cũng biết hết đó. Emperor Wu said, I've been building temples, I've been printing sutra. Lưu Hòa Đế khoe, tôi Trẫm đã xây chùa.
đã in kinh, đã cho phép rất nhiều tăng ni xuất gia. I sponsor a lot of people to live the home life. What's the big deal? That's right. It costs money. Tốn tiền nhớ sợ. Phải tốn vải nè. You need to buy clothes for them. You need to buy shoes. Phải tốn dép nè. And then you need to have the bags. Cái bị nè. Okay? And you need to have, you know. So that's why he says, I sponsor a lot of people to live the home life. Thì ông nói là Trẫm là bỏ biết nhau của cải để cho người ta, cho phép người ta xuất gia. Okay? And then I commission a lot of statues and images. Rồi tôi còn Trẫm xây tường, vẽ hình tượng Phật Bồ Tát này. Do I accrue a lot of blessings? Trẫm nó tạo nhiều phước là không? Bodhidharma said, nope, none. Thế Bodhidharma trả lời cốc lồng, không có gì hết, không có công đức gì hết. Okay? Why not? Because you do a good thing, seeking worldly rewards, only is a good karma, but has no merit. Tại vì quý vị mà làm việc thiện, cúng dường, mà với cái tâm mong cầu được hưởng cái chuyện tốt, thì cái tâm mong cầu như vậy, quý vị được cái phước báo của thế gian thôi, không thể ngoài là công đức được. Cannot be called merit and virtue. Alright? Maybe give you a job. Chắc là cho quý vị được cái job thôi. But no merit and virtue. Để không được công đức. So far so good? Are we moving? Are we ready for the next slide? Yep. Okay. Tùy thuận chúng sanh. I said, are you ready? He says, yes. I said, okay, I will accord with living beings' wishes. Yes, question. Thầy có câu hỏi là trước khi độ Bodhidharma tới Trung Quốc thì tình trạng Phật giáo ở Trung Quốc ra sao? Thì có người đã thấy ngộ không? Question, before Bodhidharma came to China, were there enlightened people in China? Câu hỏi là trước khi mà Bodhidharma mà qua bên Trung Hoa đó, có người giác ngộ chưa? What do you think? Francis, what do you think? You keep on nodding your head. Cô đừng cứ gật gù cái đầu hoài à. You think there are? There were? There were? Keep meditating. Cô nói là có nhưng mà rất là hiếm. He says there were people online but they're very rare. Nói là có người giác ngộ nhưng rất là hiếm. Anyone else? Yes, ma'am. He says no. Nói là không. Anyone else? What's your name again? Yeah? Phút nữa. Any other questions? Cô Vân ơi. Lão Tử, Tăng Tử, Trang Tử với Trạng Quỳnh. Lão sĩ, đúng. Mà sao? Ngụ Yến says they're only Confucius and Lao Tzu and they all are not enlightened. Okay? Okay. Anyone else? Có ai có ý kiến gì khác không? Yes, sir. I believe they were Buddhists, but they were not
Nói như Phật tử nếu không ai giác ngộ. There are many Buddhists but no one enlightened. Giving is yes, ma'am. There are a lot of enlightened beings, but not the transfer wasn't transmitted. Có nhiều giác ngộ những điều cái thiền tông nó được chưa truyền qua. Cô Quang Ngân có ý kiến, thay đổi ý kiến rồi. She changed her mind now, Ngồi Diễn. Ngồi Diễn says, I wish I could live 10,000 years. Cô Quang Ngân cô nói là phải chi tôi được sống 10.000 năm là tôi hạnh phúc lắm rồi. Sống 10.000 năm con làm cái gì? I asked her, what would you do if you lived to be 10,000 years? Con biết cái 10.000 năm cái nhà con nó mục rồi không? I remind her, 10,000 years the house will be all dilapidated. Đâu có lời gì đâu. Mục hết chỗ ở. And you have no more place to live. Okay? Anyone else? I know the question means that, if so, that, how come they say that Mahayana is not transferred from India to China until Bodhidharma came? Cái câu hỏi này là cái hỏi hóc búa đó, là cái loại hóc búa đó. Là cái ý hỏi là nếu như mà thầy trả lời lộn xộn, tôi hỏi tiếp cho thầy biết là nếu mà thầy mà trả lời trật là tại sao thầy dám nói là Bodhidharma tới Trung Hoa mới có chánh pháp ở Trung Hoa? Có người giác ngộ rồi. There are enlightened people there already. That's what they're implying. Right? Đúng không? Phản sư cô già. Yes or no? Yes. Master, maybe with Bodhidharma that was the official transfer of Buddhism to India. I mean, from India to China. But I think maybe one of Buddha's, one or two of his disciples went to China, but it was unofficial. I have a model called YK. Cái lách trà nó có cái hãng mới tên là YK. Wow. New company. Nice. See, I told you good things happen. So it turns out that there were certainly enlightened people in China. Sự thật lúc đó có nhiều người giác ngộ bên Tàu. Okay? But they weren't teaching. Họ không có dạy. They may be enlightened, just like the lay people I told you this morning. There are lay people in this country who are enlightened. Lay people, enlightened. But they're not teaching. Therefore, their sons and daughters are very, very low level. Như sáng tôi nói cái gì đó, ở cái xứ này đó, có nhiều người tại giác ngộ, nhưng họ không có dạy, thành cái con cái họ rất là xoàng. Very low level. Yuck. Okay? That's what happened. Same thing in China. Bên Tàu cũng vậy, hồi đó Bồ Tát có nhiều. Many enlightened beings in China before Bodhidharma came. But no one's teaching, không ai dạy hết. Because the Bodhisattvas came to do their work. Tại hồi đó những Bồ Tát tới đó để làm việc thôi, chứ không phải để mà truyền pháp. They only went there to work, not to teach. Only that's when after Bodhidharma came to China. Sau cái ngày Bodhidharma tới nước Tàu đó, thì lúc đó what was his mission? His mission was to teach. Hồi đó công việc ngài là đi dạy. So he's the first person that came to China in order to teach people how to become enlightened. Thì ngài là người đầu tiên, người sư đầu tiên ở Ấn Độ mà qua bên Tàu đó, dạy cho người Tàu cái phương pháp làm gì để mà đắc giác ngộ. Yes. He brought the written script with him. The written scripts with him? Mang kinh, tất cả các bài kinh và những dạng in
No, that's thiền trang chứ không phải là Bồ Đề Đạt Ma. Bồ Đề Đạt Ma không đem gì hết đó. Cái người tổ sư thiền không đem gì hết đó. She says that he brought the treasures of the scripture. I said, no, that's incorrect. That's a xuyến trang. Đời Huyền Trang mới đi qua từ Ấn Độ đem về đó đó. Cô nhớ lộn rồi. Huyền Trang qua Ấn Độ đem kinh về. Chỉ đem kinh thôi. Chứ không đem cái pháp gì hết. Chỉ đem kinh thôi. Xuyến trang went from China to India to bring back the Indian scriptures, Buddhist scriptures. He didn't bring back the Chan. Không có phương pháp. Okay? And Bodhidharma, being a typical Chan master, thì Ngài Bồ Đạt Ma như những cái vị tổ sư thiền đó. Okay? He brought nothing with him. Không đem gì hết đó. Okay? And he brought with him wisdom. Chỉ đem theo cái trí huệ mình thôi. And he went to China. So the answer is there's no, even though they're enlightened people in China back then, but they don't have the methodology to teach people how to become enlightened. Mặc dù họ có bên Tàu hồi đó có người giác ngộ, nhưng đều ngài Bồ Đề Đạt Ma là người duy nhất mà đem cái pháp để giúp bất cứ ai tu đều có thể giác ngộ. This particular Dharma door of Chan, anyone can practice and become enlightened. Okay? In fact, if you ask me, the majority of these enlightened beings in China back then wouldn't be able to teach this Dharma door, wouldn't know this Dharma door. Sự thật là những cái vị mà người giác ngộ bên Tàu hồi đó đó, có lúc mà ngài Bồ Đề Đạt Ma qua đó, có mặt ở đó đó, thì họ không có những cái phương pháp mà cao minh như ngài Bồ Đề Đạt Ma đâu. Okay? Because enlightenment has many levels. Tại vì cái giác ngộ nó có nhiều trình độ khác nhau đó. You need to be very high level before you have the methodology. Tại trình độ cao lắm mới dạy được. Okay? Low levels, they really don't have the knowledge how to train people yet. Trình độ thấp chưa dạy được. Alright? So he says, then Emperor Wu is unhappy. Ông Lưu Hoàng Đế là nổi sùng rồi đó. Nếu nó không, mình hoàng đế mình đâu có giận lộ mặt nó được, thành hỏi tiếp. So he tried to embarrass Bodhidharma. Hỏi tiếp thử qua thử ông Bồ Đề Đạt Ma cái bắt chẹt cũng được chỗ nào. So he says, what is the sagely truth, the supreme principle? Ngài mới hỏi, hoàng đế mới hỏi, cái gì là cái thánh đế, cái gì là đệ nhất nghĩa? Of course, in English, they don't know what, these English translations are horrible. Những cái lời giảng cái tiếng Anh, dịch ra tiếng Anh nó trật hết. Okay? So the Vietnamese is much more precise. The Chinese is much more accurate. The emperor he's trying to show off his knowledge in Buddhism. Ông hoàng đế đừng lòe cái hiểu biết thâm sâu của mình về Phật pháp. Mới hỏi ngay đó, ông là tổ sư thì cái gì là đệ nhất thánh nghĩa? So he says, since you're a patriarch, what is the highest principle in Buddhism? Okay? And what did Bodhidharma answer? Bodhidharma trả lời sao? He says, no highest principles. Thì ngài Bồ Đề Đạt Ma mới trả lời, không có cái gì là đệ nhất nghĩa. So only Quran, chỉ có cái what's Quran? Oh yeah, I forgot Vietnamese now. Quran có cái không thôi. Cái không này không phải không mà cái không tự nhiên. His answer is incredible. He says it's only the emptiness of the nature. Cái không, cái tánh không thôi. And that's what they use for the Chinese. That's why this Chinese words here, I know that they don't understand. Mấy người dịch tiếng Anh không hiểu được cái chữ này đâu. Okay?
He says it's only the emptiness of the nature. Nó là chỉ còn cái không của cái tánh thôi. Because back then, remember, back then, he couldn't explain. I mean, the guy spoke very little Chinese. Hồi đó ông này nói tiếng Tàu không được. So he said, ta nói chữ hai chữ Tàu mà ông hoàng đế nghe cũng không hiểu được luôn nữa. Okay, later and we interpret as Quora. Sau chúng tôi phải chế ra chữ quả nhiên này. Okay. So and back then is no Buddhist terminology. Hồi đó cái danh từ Phật học nó còn thô thiển lắm. Thành không thể nào có những danh từ mình có ngày hôm nay. Today we are a lot more advanced in terms of terminology. It says there's only the emptiness of the nature. I'm correcting the Chinese, the English now. Thầy giảng sẽ sửa lại cái tiếng Anh lại. Tại vì quý vị biết không? Những người mà đọc tiếng Anh ngoài kia đọc cái này, ta hiểu lầm cái lời dạy của ngài Bồ Đề Đạt Ma. Because I'm telling you, I'm keeping all of you, this is from the internet, and it tells you that the Buddhism, the Mahayana, that's being transferred out there on the internet is wrong. If they follow this, they don't understand what the teaching is about. Nếu theo cái lời dịch bằng tiếng Anh này là họ không hiểu được cái lời cái Phật pháp. Nên chịu thôi. This is why it is alarming because that's why we need to make this available to more people. Nên thầy nói cái vị nội làm những cái chuyện mà giảng những cái này lại cho nó rõ ràng, giúp biết bao nhiêu chúng sanh để họ tu đúng đường đúng lối. We help them on the right path. Because this doesn't mean anything to me. Thầy đọc cái này lúc thầy bắt đầu làm sa di đọc cái này thì khó chịu. I read this one when I was nervous. It bothered the heck out of me. It didn't mean anything to me. What is emptiness? It says it's the emptiness of the nature. If I were to use modern day English, I would say that. But back then his Chinese is very poor, so he says cool. Hồi đó ngài cái tiếng Tàu ngài dở lắm, thành ngài chỉ dùng được 2 chữ thôi. You believe that? Again, this is a Hollywood version, okay? Thầy giảng nói thêm mắm thêm muối, thầy cái gì nghe cho vui thôi. And then the emperor, of course, he's really unimpressed. Lúc đó lương bệ là thiệt sự là bực mình rồi đó. He says this guy is an idiot. He said no, he can't explain the Buddha Dharma to me. The emperor. Quý vị thấy cái tình trạng nó cấp bách dễ sợ. Ông hoàng đế ông kêu mình tới hỏi pháp mình, ông này trả lời mà ông hoàng đế bất mãn dễ sợ. Nó trời đất, ông không biết cái Phật pháp. He doesn't know anything about Buddhism, this monk. He's a phony. Ông sư này ông sư giả bộ. Ông sư giả. Okay? And then the emperor says, and you call yourself patriarch. Lúc này ông hoàng đế ông giận thực sự ông giận nó vậy mà cái ông là tổ sư hả? So his mind, again this is a Hollywood version, okay? Cái này thầy giảng thì biết là thêm mắm thêm muối để mà cái phim trong tương lai nó có ý nghĩa hơn. Chứ còn nếu mình nói chừng này không, nó you see, thế vì thế 3 cái câu hỏi này nó có sự phối hợp với nhau, nó có ý nghĩa. You see the 3 questions are actually linked together. Why he asked the first question and the second question, third question. Does it make sense to you? Quý vị thấy 3 câu hỏi nó có liên tục với nhau nhưng không phải nó rời rạc đâu. Lúc này ông hoàng đế ông nói là cái ông này là ông